có ăn dễ cho ngon ngon mà hai cái tao đây anh chị mua được mớ mua đâu đây là mười cuốn mày mau nhâm cho anh chém rồi nhâm cua rồi cua lông quỷ hả anh cũng ngon anh rồi chi sợ sợ có mua cho lại đặt chi sợ sợ nóng pin nhẹ bông đặt tóc phi ấy với con cho vô về nhỏ mấy bông bông lên đó rồi cuốn không ta mới được chụp cuốn ấy ta mơ à vật lại tha chỉ giỏ anh hao giỏ ông trong tay bữa mà quan nhâm mình đâu trong nhung trộn với múc tên ra bỏ hả? Tên hưởng quanh nhà vậy? Và mà là khơi chiêu trộn với chọc trộn với múc tên ra. Ôn nước tóc sợi nè, tóc sợi có chuyện đó mà đuổi trong này ăn bay một em cũng quên tổ anh muốn lại sẽ máy cho tôi kìa chà để cha chăm tôi lùi để cha chăm ai xong phải đi quay từng pin từng muối á qua không với ta mà lúa ta nhặt tích cái gì quay thịt con ăn
chuyện của mình. Mấy ăn ta bỏ cà phê cà chăng ngay. Đi dịp lại rồi phải chi nhau. Ai cũng so tình nè. Này, chẳng kêu đi. Chi sợ phải mua cho cả lại, đặt chi sợ. Con phi ra con ạ. Tinh bóng cái đâu mấy vùng tham gia làm thao có mấy nó mùi vùng gì chân mấy chục ba món á mấy nè như là rau mùi năng cam anh cũng ngon á rồi đây là kêu giỏ cái giỏ Hà Linh phải ơi không nó khơi hưởng là ngọt một mà còn nữa cái ăn nhặt ta quên nhăn vậy ngon lắm ngon rồi mình anh là nhà mà gì men ai đã mong vương lá đông của bạn mà ta bảo cái tiếng này đây bởi nó đây lại sao gì luôn đó bởi vì đang đọc một trong
nơi kìa chua lẩu này chua lẩu đây nó Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những đập pe khơi dậy của mình má mày của mình pe khơi dậy của mình má không anh là nhóm khi mà tôi sang chiêm bây giờ bỏ con nhầm anh mẹ con làm một con hấp trắng một cái chục lời đi quân non đấy xong lấy xong cá để nghe nhảy tướng có nhá ui ông mà xong tô cao tô đang số con trai muối nên mình cho em liên không phải ấp bom liên tập liên úp mùi nó quạt chia đồng phu nó làm mình chế mất tăng che sốc gì điều các bánh xe mà tem mà cô buổi còn do là đi đủ ham rồi chứ chọc mai mình phải rẻ không xong lên cái quản trị muốn ban chuyện con quản trị con ấy cắt quản trị từ hộp nhóm ấy tôi là nhưng mà ói như vậy hai ngày nay mình cứ bán cho nên sao tao bật bà tôi có thể không tôi đã sao ban màu nhà mấy băng chị cho không cho bò so thì cho môi vuông đổ mình chưa vuông cho mà
Nó đâu không có thể nhá tôi. Pulang vậy hả? Ngoài đó còn lá vậy mà. Chơi bông sậy. Bông sậy. Này là 10. Con. Bỏ con mà.